Chào các bạn, trong bài hướng dẫn ngày hôm nay thì mình hướng dẫn mọi người về phần in nhanh các bản vẽ. Thì trong Civil AutoCAD thì chúng ta hãy dùng Sheet Manager. Tuy nhiên thì trên một layout thì nó sẽ cũng có thể là có nhiều cái khung tên bản vẽ khác nhau. Thì chúng ta phải làm thế nào thì chúng ta có cái lệnh nó sẽ khác ha. Thì ở đây mình sẽ có cái chức năng đó là in nhanh trong VB Tool phần in ấn. Rồi mình click vào đây. Thì ở đây thì mình sẽ thêm cái bản vẽ đang mở, chúng ta click vào bản vẽ đang mở thì nó sẽ có tên bản vẽ bên này, và bên này thì nó sẽ có một số hai cái layout, đúng không? Trong này nó sẽ có hai layout ha, thì chúng ta sẽ cần in layout nào chúng ta click vào, hoặc là chúng ta in cả hai chúng ta click vào. Tiếp theo là chúng ta có thể chọn thêm file, ví dụ như trong này thì mình sẽ chọn thêm file ha, ví dụ như thêm 3 file này nữa. Thì có một file thì ví dụ như có nhiều layout khác nhau thì nó sẽ thể hiện lên đây. Ví dụ như ở đây thì mỗi cái file nó sẽ có thêm hai layout. Đấy là hai layout ha. Rồi chúng ta có thể thêm thêm mục ha, chọn thêm mục thì nó cũng sẽ lót các cái file lên. Ngoài ra thì chúng ta cũng có thể xóa file này ha. Xóa thì bên này nó sẽ bị tự động mất các bạn nha. Đó, ví dụ như mình xóa đây ha. Đó, số lượng layout nó sẽ ít lại thôi. Đó, giờ mình thêm lại nha. Rồi tiếp theo thì chúng ta phạm vi in thì in theo cái block spread in, có nghĩa là cái khung in chúng ta thứ nhất là đây là dạng spread các bạn ha, external reference đó, hoặc là các bạn để theo dạng block cũng được đó, hoặc là ở đây nó sẽ có chế độ theo page setup của layout, có nghĩa là các bạn setup trước rồi, ví dụ như mình bấm Ctrl B trên đây nha. Đó thì các bạn setup mặc định như thế này thì nó sẽ lấy theo setup mặc định này các bạn nha. Đó. Rồi ok, thì ở đây thì mình sẽ chọn theo cái khung in ha, khung frame express. Đây các bạn hay dùng theo cái file express đúng không? Rồi thì cái khung in thì các bạn chọn ban đầu các bạn sẽ thấy nè, ví dụ như cái thằng này nó đã được setup nè theo layout đó là ISO A3 đó. Còn những cái thằng còn lại thì chỉ ghi A3 ha. Đó thì nó không có. Còn ví dụ như tab layout 2 mình mở lên mình thấy nó chưa bay dàn bản vẽ đúng không, thì có thể là mình bỏ chọn đi. Đó, mình bỏ chọn, mình không cần in thằng này. Rồi chọn khung in thì ở đây mình sẽ bấm vào cái tab 1 ha. Đó, mình sẽ chọn khung in nè, chọn khung in. Đó thì những cái thằng nào nó sẽ có trong layout, những cái thằng của layout của các bản vẽ khác mà nó có cái tên đó. Đó, ví dụ như theo strip A3 nè, đó, cái tên này mình bấm lên ha. Đây theo cái khung tên nè, cái strip này thì nó sẽ thể hiện trạng thái đây các bạn nhé, nó cùng cái khung tên. Còn ví dụ như mà một cái file nào đấy mà nó khác khung tên thì các bạn click vào đây, chúng ta mở lên, chúng ta chọn vào khung thì tự động nó sẽ mở lên các bạn nha. Cũng sẽ chọn vào khung thì tự động nó sẽ mở cái bản vẽ lên. Đấy các bạn sẽ xem nè. Đó, các bạn chọn vào. Đó. Do cái này nó cùng khung các bạn ha. Còn thấy khác khung chúng ta chọn đi. Chọn vào cái dòng đó và chọn thì nó sẽ hiển thị lên ha. Chúng ta bấm nút search đây các bạn. Tìm kiếm nha. Rồi cái nào không cần in thì các bạn bỏ chọn đi ha. Ok nha. Thì ở đây chúng ta sẽ có là theo cái bảng màu này. Đó, bảng màu thì các bạn biết là chúng ta sẽ bỏ vào đâu rồi đúng không? Các bạn in rồi biết rồi. Chọn loại máy in ha. Đây là mình chọn PDF. Rồi chúng ta sẽ theo hướng giấy là ngang dọc nữa. Ở đây chúng ta gộp file, thông thường chúng ta hay gộp file đúng không? Gộp PDF thành một file, còn không là chia ra nhiều file. Rồi ở đây thư mục lưu nè, thư mục lưu nha. Chúng ta có thể chọn đường dẫn khác. Tên file thì ở đây nó sẽ mặc định, nó lấy theo cái bản vẽ và tên của layout ha. Sẽ in, không thì các bạn đánh tên vào đây các bạn ha. Ok rồi mình sẽ bấm in nha. Đó, cái nào in thì nó sẽ bấm là đang in ha. Cái nào mà in không được thì nó sẽ hiển thị cái chỗ này các bạn là sẽ in không được ha, tại vì hiện tại nó chưa có khung tên hoặc là chưa có gì đấy. Ví dụ như đây là lỗi không tìm thấy của giấy, không có tìm thấy gì hết. Đó thì nó sẽ thể hiện ở trong này để chúng ta theo dõi. Tại vì layout 2 thì mình không cần in cho nên là nó báo đây là không có thể hiện, không tìm kiếm được. Đúng rồi đúng không? Ok ha. Rồi mình mở lên. Đó. Mình mở cái file lên thôi, mình copy cái đường dẫn lên đây.
Rồi mình mở lên các bạn, đó nó sẽ ra các khung in đây các bạn nha. Đó nó sẽ gộp gộp file lại ha, đây là những cái kết quả khung in các bạn nha. Ok ha. Đó. Thông thường thì cái nào mà không in chúng ta nên bỏ chọn đi, cái nào mà in thì chúng ta sẽ chọn ha. Ví dụ đây, cái nào in thì mình sẽ gộp vào đây. Ok rồi, tên layout ví dụ như 123.